Xin chào các bạn, mình tin rằng đối với những người có theo dõi kênh của mình đều sẽ biết mình làm YouTube là vì mình nghèo, vì mình muốn kiếm tiền. Ngay cả chủ đề của video mình thường là liên quan đến chính trị và lịch sử. Hình như mình là một người có quá nhiều thời gian làm YouTube chỉ là làm vui thôi, không quan tâm số view. Tại vì nói về chủ đề liên quan đến chính trị và lịch sử, tất nhiên là ít người coi. Nhưng sự thật là tại vì khi mình đọc đại học, mình là nghiên cứu chính trị và lịch sử, cho nên mình chỉ biết chủ đề liên quan đến chính trị và lịch sử. Nếu mình có thể làm chủ đề khác, mình cũng muốn đi làm. Mình thẳng thắn báo cho các bạn, thật ra mình làm YouTube càng làm cảm thấy không có ý nghĩa, tại vì tiền quá ít đến mức nào. Mình để các bạn thử coi, trong 28 ngày đã qua, thu nhập quảng cáo mình chỉ có 61 đô, khoảng 1,5 triệu. Mình thấy tiền tiêu vặt của một học sinh cấp 3 cũng cao hơn thu nhập quảng cáo của mình. Tuy nhiên, may mắn là có một số khán giả của mình họ rất tốt bụng, họ rất rùng rừng, có donate cho mình. Trong họ có người Việt ở Việt Nam, cũng có Việt kiều ở hải ngoại. Nhờ những người donate cho mình mới có thể sống sót được. Nếu mình phải hoàn toàn dựa vào thu nhập quảng cáo của YouTube, bây giờ mình đã nhảy lầu, không làm nữa. Mình thực sự rất cảm ơn các đại gia ở Việt Nam và hải ngoại. Cảm ơn các đại gia, vì có các đại gia, mình mới có thể kiên trì đến bây giờ. Rất cảm ơn. Nhưng mình không thể chỉ dựa vào donation của các đại gia, tại vì không đủ. Bây giờ mình đăng video, trong phần cuối cùng của video mình đều sẽ để lại tất cả đại gia có donate cho mình trong một tuần đã qua. Các bạn có thể tự xem xét. Mỗi tuần chỉ có mấy đại gia donate cho mình thôi. Thậm chí trong họ có mấy đại gia là mỗi tuần đều sẽ donate cho mình. Cho nên nói thật, những người muốn coi video mình thật ra không nhiều lắm, và những người sẽ donate cho mình cũng không nhiều lắm. Cho nên mình không thể chỉ dựa vào donation để sống sót. Cho nên bây giờ nếu mình vẫn muốn tiếp tục làm YouTube bằng tiếng Việt, mình phải khai thác nguồn thu nhập khác. Mình nghĩ đi nghĩ lại, chỉ có tìm thấy một biện pháp, đó chính là membership, tính năng hội viên. Các bạn thân mến, các bạn có biết không, YouTube có đưa ra một tính năng hội viên, tức là chủ kênh có thể tạo một cấp độ hội viên. Khán giả phải trả phí mỗi tháng mới có thể trở thành hội viên, và chủ kênh có thể tự quyết định hội viên có ưu đãi gì, bao gồm một số video chỉ dành cho hội viên coi, hay là hội viên có thể sử dụng huy hiệu hâm mộ và biểu tượng cảm xúc đặc biệt khi trò chuyện, vân vân. Và khán giả có thể tự quyết định muốn trở thành hội viên hay không, và nếu muốn cũng có thể thôi làm hội viên bất cứ lúc nào. Đối với mình, tính năng hội viên mới là tương lai của kênh mình. Mình phân tích cho các bạn để các bạn tự phán đoán sự phân tích của mình có lý hay không có lý. Trước khi mình triển khai sự phân tích của mình, mình trực tiếp báo cho các bạn nếu muốn trở thành hội viên kênh của mình phải trả bao nhiêu tiền một tháng. Mình nói ra mình sợ bạn không tin. Một tháng 20.000 Việt Nam đồng, 0,83 USD dollar, thấy chưa? Ít không? Một tháng 20.000 Việt Nam đồng chỉ có thể mua được một ly cà phê, là cà phê bình thường. Nếu đi mua cà phê Starbucks thì không đủ. Nói đến đây có lẽ sẽ có người hỏi rằng một tháng chỉ trả 20.000 Việt Nam đồng có ý nghĩa gì? Kiếm được tiền không? Thưa quý vị, tuy nhiên mỗi video của mình đều không có nhiều người coi, chỉ là mấy nghìn người coi thôi. Nhưng mình phát hiện khán giả của mình rất trung thành. Tức là có nhiều khán giả của mình họ hầu hết coi hết tất cả video của mình, không bao giờ bỏ lỡ video nào. Cho nên so sánh với nhiều kênh khác, số view của mình ít là ít, tại vì chủ đề của các video mình là liên quan đến chính trị và lịch sử, không phải là mỗi người đều quan tâm, cũng không phải là mỗi người đều có kiến thức đầy đủ để hiểu biết. Nhưng mình có một nhóm khán giả rất trung thành, tại vì họ có kiến thức đầy đủ để phán đoán kênh nào là nói sẵm, kênh nào là nói thật. Khi họ tìm thấy một kênh có nhiều kiến thức, phân tích rất sâu sắc, họ sẽ không dễ bỏ qua, luôn luôn theo dõi và ủng hộ, thậm chí có ủng hộ bằng tiền. Mình rất cảm ơn những khán giả có họ có trí tuệ và có tiền. Nhờ các bạn kênh mình mới có thể sống sót được. Cảm ơn. Ok, tại vì chủ đề kênh của mình có hạn chế, cho nên mình không có khả năng thu hút được nhiều khán giả. Mình chỉ có khả năng thu hút những khán giả có họ có trí tuệ. Mình không nên đi tùy theo số lượng, mình nên đi tùy theo chất lượng. Nói cụ thể hơn, mình không nên dựa vào thu nhập quảng cáo, tại vì mình không có khả năng thu hút được mấy trăm nghìn khán giả, mình chỉ có thể thu hút được mấy nghìn người khán giả. Nhưng mình tin rằng trong mấy nghìn người khán giả đó có một phần không nhỏ là khán giả trung thành, cho nên có thể trả tiền
20.000 Việt Nam đồng mỗi tháng để trở thành hội viên để ủng hộ mình. Nếu mình có thể thu hút được 1.000 người hội viên thì ít nhất là mỗi tháng mình có thể kiếm được 14 triệu Việt Nam đồng. 1.000 người trả 20.000 Việt Nam đồng không phải là 20 triệu. Tại vì YouTube sẽ lấy 30% của số tiền. Một tháng 14 triệu mình không cần thi nhảy lầu rồi. Và ngoài yếu tố kinh tế ra, mình tạo tính năng hội viên cũng có mấy thuận lợi đáng nhắc đến. Thưa quý vị, mình tin rằng có nhiều khán giả đều có phát hiện, ngay cả bản thân mình không có mục đích chính trị, nhưng chủ đề của các video mình ít hay nhiều đều có một chút nhạy cảm, tại vì đó là liên quan đến chính trị và lịch sử, đặc biệt là liên quan đến chính trị và lịch sử Trung Quốc. Mình cũng tin rằng có nhiều người cũng có phát hiện, có một số khán giả có khi sẽ liên tưởng quá nhiều. Ngay cả trong video mình là nói về Trung Quốc, nhưng có một số khán giả sẽ nghĩ mình là nói về Việt Nam. Thậm chí nghĩ rằng mình có mục đích chính trị, nghĩ rằng mình là kẻ phản động, kẻ ba quê. Thưa quý vị, trên thế giới này có nhiều ý thức hệ, có nhiều tôn giáo, có nhiều tơ tận. Bây giờ nếu có ai vẫn nhấn mình rằng bạn là theo tôn giáo đó, bạn là theo ý thức hệ đó, cho nên bạn không phải là bạn mà là mày, mà là kẻ, mà là thằng. Chỉ tất nếu nhà nước Malaysia là như vậy mình đã bị chết rồi. Tại vì theo hiến pháp của Malaysia là một quốc gia Hồi giáo, nhưng mình không phải là theo Hồi giáo. May mắn là Malaysia không có bắt buộc tất cả người dân đều phải theo Hồi giáo. Mình rất tôn trọng hiến pháp của Malaysia, nhưng mình sẽ không đi theo Hồi giáo. Tương tự như vậy, mình luôn luôn tôn trọng pháp luật của Việt Nam. Không chỉ là Việt Nam, mình cũng tôn trọng pháp luật của Trung Quốc. Ngay cả mình luôn luôn nói xấu về Trung Quốc, nhưng mình không bao giờ phê bình ý thức hệ chính thức của Trung Quốc. Mình thậm chí có nói rằng hy vọng Trung Quốc nên quay trở về ý tưởng của Mao Zedong. Tại vì mình không có mục đích chính trị ý thức hệ của Trung Quốc hay là ý thức hệ của Việt Nam. Có đúng hay sai, mình không có tư cách phê bình. Mình chỉ nói về những hành động của Trung Quốc là khiến nhiều người không thích thôi. Đó không liên quan đến ý thức hệ, đó chỉ liên quan đến common sense, kiến thức thường lệ. Nhưng mình phát hiện không phải là mỗi người đều có kiến thức đầy đủ, đều có đầu óc rõ ràng để phân biệt cái gì là liên quan đến ý thức hệ, cái gì chỉ là liên quan đến common sense. Đôi khi mình nói đến có một thứ ở phương Tây là tốt hơn Trung Quốc, thì có người nói mình là kẻ phản động. Trời đất ơi, hình như bây giờ thế giới đang ở một tình hình là văn minh phương Đông đối kháng văn minh phương Tây. Nếu có ai nghĩ vậy, mình có thể khẳng định trong đầu óc của người đó không chỉ là không biết văn minh phương Tây là gì, cũng không biết văn minh phương Đông là gì. Văn minh phương Đông là gì? Theo truyền thống, văn minh phương Đông phải có một thiên tử, không có thiên tử thì ý là mất văn minh. Thế bây giờ có quốc gia nào ở phương Đông cũng có nhà vua? Chỉ có Nhật Bản. Văn minh phương Tây là gì? Theo Kitô giáo, các bạn có biết không? Tỷ lệ dân số theo Kitô giáo ở nước Mỹ là 64%. Tỷ lệ dân số theo Kitô giáo ở Philippines là 80%. Thế ý là Philippines là phương Tây hơn nước Mỹ hay là sao? Hay là phương Tây ý là ủng hộ chế độ dân chủ? Thế Nhật Bản cũng ủng hộ chế độ dân chủ. Thế Nhật Bản là quốc gia phương Tây hay là quốc gia phương Đông? Nhật Bản là cung dây phải không? Không biết là lớp thu hay là lớp chim phải không? Các bạn thấy không phải là mỗi người đều có kiến thức đầy đủ và một đầu óc rõ ràng. Thậm chí có một số anti-fan cố ý để lại bình luận chửi mắng mình. Nhưng bây giờ mình đã tìm thấy một biện pháp có thể lọc ra những anti-fan rồi. Đó là membership, tính năng hội viên. Nếu muốn coi một số video mình, xin trả tiền 20.000 Việt Nam đồng một tháng. Muốn trả không? Thưa quý vị, trong tương lai, mỗi tuần mình sẽ đăng 2 video. Một video là dành cho khán giả bình thường, một video khác là dành cho hội viên. 2 video đều có chủ đề tương tự. Nhưng trong video bình thường mình sẽ đưa ra quan điểm bình thường, tức là chỉ để khán giả chú ý đến một số hiện tượng là đáng quan tâm hoặc thú vị. Còn trong video hội viên mình sẽ đưa ra nội dung phù hợp với kiến thức và trí tuệ của hội viên. Mình có thể nói sâu sắc hơn, thậm chí nhạy cảm hơn. Nói nhạy cảm hơn ý là có thể nói chân thật hơn, cũng có thể nhiều thông tin hơn. Đúng rồi, video hội viên không có quảng cáo. Tốt không? Mình cũng không cần sợ những người thiếu kiến thức chửi mắng mình là kẻ phản động nữa. Tại vì phải trả tiền mới coi được. Không biết có người Trung Quốc muốn trở thành hội viên không? Có lẽ sẽ có người Đài Loan trở thành hội viên. Tại vì từng có bạn Đài Loan tổ nên cho mình. Bây giờ mình đã trình bày hết lý do của mình muốn tạo tính năng hội viên rồi. Hy vọng các bạn thông cảm và tiếp tục ủng hộ mình. Cảm ơn các bạn.